Xin chào mọi người, hôm nay mình sẽ giới thiệu đến cho mọi người món bánh bò nướng rễ tre bằng nồi cơm điện. Đây là một món bánh bò rất là ngon và thơm, không thua kém gì món bánh bò mình nướng bằng lò nướng cả. Và điều đặc biệt là nó cũng có rất là nhiều rễ tre nữa. Và món bánh bò nướng bằng nồi cơm điện này rất là tiện, đặc biệt là cho mùa hè này, vì mình không cần phải bật lò nướng làm nóng nhà. Và nếu như thích thì mời mọi người vào bếp cùng mình để làm món bánh bò nướng bằng nồi cơm điện này nha. Để làm nóng nồi cơm điện trước, đây là cái nồi cơm điện hôm nay mình xài, và mình sẽ chỉnh vào cái chế độ là steam cho 20 phút. Steam nghĩa là hấp đó mọi người. Bây giờ mình sẽ chỉnh vào 20 phút ha. Dù là có làm bằng nồi cơm điện hay là làm bằng lò nướng đi nữa thì mình lúc nào cũng phải làm nóng lò và nóng khuôn trước. Và thành phần hôm nay thì mình xài là 4 trứng lớn ở nhiệt độ phòng hay là 5 trứng nhỏ, nhớ là nhiệt độ phòng ha. Và mình sẽ dùng cái nĩa để mình quậy một chiều, quậy nhẹ nhàng, không nên quậy mạnh. Và bây giờ mình sẽ cho vào là 140g đường và 200ml nước cốt dừa. Và mình tiếp tục quậy một chiều ha. Mình không có nên quậy mạnh quá thì trứng nó sẽ bị nổi bọt, như vậy thì nó không có được ngon. Và sau đó mình sẽ cho vào là 115g bột năng, mình chia ra làm 2 lần, và 10g bột gạo, nhớ là phải rây qua một cái rây ha. Và sau đó thì 5g tinh dầu lá dứa, sẽ rây vào một cái rây để lấy hết cái lợn cận này ra. Và sau đó mình sẽ cho vào 5g vanilla. Và sau khi 20 phút thì cái nồi cơm điện của mình nó đã nóng rồi. Bây giờ mình sẽ chỉnh tổng thời gian nướng, bắt đầu trở lại là 50 phút, vẫn ở chế độ là steam. Và bây giờ mình sẽ mở nồi cơm điện ra và mình sẽ cho vào là 5g bơ, và mình sẽ quét ở dưới đáy nồi. Cẩn thận, bây giờ nồi đang rất là nóng. Và sau đó thì mình sẽ nhanh chóng đóng nồi cơm điện lại. Ở bên này, nếu như mọi người chú ý thì bột nổi là thứ mà mình bỏ vào sau cùng sau khi mà lò đã nóng. Đây hôm nay mình xài là 2 gói bột nổi Asa hay là 22g. Nếu như mà mọi người xài gấp đôi công thức thì mọi thứ đều gấp đôi, nhưng mà bột nở vẫn giống như y chang vậy, là chỉ là 2 gói thôi. Và nhớ là phải rây vào một cái rây để cho nó không bị lợn cợn. Bột nổi này rất là dễ tan, nên mình đừng cái lo lắng là mình bỏ vào cuối cùng. Tại vì bột nở khi mà gặp nước thì mình cần phải nướng liền. Đây là một trong những cái bí quyết để làm cho bánh bò được nở đẹp và có rễ tre. Và bây giờ mình sẽ dùng cái nĩa quậy một chiều. Bột nở này rất là dễ tan, nên mọi người đừng có lo lắng là nó sẽ bị vón cục, vì sau khi mà mình quậy xong mình còn rây vào một lần cuối trước khi mình đem đi nướng nữa. Rồi, bây giờ mình sẽ thêm vào đó là 15g bơ tan chảy. Bơ này mình quay trong lò vi sóng ha. Đó, cái bơ này sẽ làm cho bánh bò của mình được mềm và thơm sau khi nướng. Và tiếp tục mình sẽ quậy thêm mấy vòng cuối cùng nữa trước khi mình đem đi nướng.
Bây giờ cái nồi cơm điện của mình đã rất là nóng rồi, cái bơ ở dưới đáy nồi nó cũng nóng. Bây giờ mình sẽ bỏ một cái rây trên thành nồi như thế này và mình sẽ đổ hết những cái bột này vào. Cẩn thận là cái nồi cơm điện rất là nóng, coi chừng bị phỏng ha. Đó, mình sẽ xài cái rây này để mình lấy hết được những cái món cục hay là những cái lợn cợn mà nó không tan cho cái bột nở cuối cùng mà mình cho vào. Và nhanh chóng mình sẽ đóng nồi lại và mình sẽ đợi cho tới khi hết 50 phút. Và sau khi xong 50 phút thì mình sẽ kiểm tra thử là bánh bò của mình đã chín chưa. Bây giờ mình sẽ mở nồi cơm điện ra và dùng một cái que tăm để mình kiểm tra bánh. Và bánh đã chín rồi, que tăm rất là sạch và thấy những cái rễ tre nó nở lên đó. Đó, bây giờ mình sẽ đóng lại và mình sẽ cho bánh nghỉ ở trong nồi cơm điện khoảng 5 cho tới 10 phút và mình sẽ tắt nồi cơm điện ha. Sau khi 5 phút thì mình sẽ bắt đầu đổ bánh ra. Nhớ là phải đeo găng tay để khỏi bị nóng và bị phỏng. Bánh bây giờ vẫn còn rất là nóng. Đó, và mình bỏ lên một cái ráp như thế này để cho bánh mau nguội, mau khô. Rồi, nhìn đây bánh rất là mềm. Bánh bò nướng bằng nồi cơm điện thì nó mềm hơn nhiều so với bánh bò mình nướng bằng lò nướng. Bây giờ mình sẽ cắt thử đây nha. Thường thì mình phải đợi ít nhất là khoảng nửa tiếng để mình cắt bánh bò ra. Nhưng mà hôm nay mình nôn quá nên mình cắt liền sau khoảng 10 phút. Bánh nó vẫn còn rất là nóng. Đó, mọi người thấy không? Rất là nhiều rễ tre. Bánh rất là mềm, dẻo, thơm. Bây giờ mình cắt thêm một lát nữa ha. Và sau khi mà làm xong bánh bò này thì mình mới nhận ra là cái bột nở, cái bột asa mà mình xài đó nó bị hết hạn. Nhưng tại vì thường là mình làm cũng y chang công thức này thì mình có thêm rất là nhiều rễ tre nữa. Đó, nhưng mà không có sao. Nếu như mà mọi người làm đúng theo cái chỉ dẫn của mình, trứng ở nhiệt độ phòng và bột nổi cuối cùng và làm lò nóng thì chắc chắn sẽ có rễ tre, dù làm nồi cơm điện hay là làm nướng bằng lò nướng. Chúc mọi người ngon miệng và đừng quên đăng ký cho channel của mình. Cảm ơn.